Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Đây là phần 2 của mẫu cuốn Pitbull. Phần 1 Ni có để đường link trong phần mô tả nha. Hàng thứ nhất, đầu tiên mình có 16 mũi xích. Mũi đầu tiên của hàng thứ nhất đâm kim vào mũi xích thứ hai. Mũi xích thứ nhất mình bỏ qua nè, mình đâm kim vào mũi xích thứ hai, móc một mũi móc đơn, chân bên cạnh, mũi móc đơn thứ hai, 3, mình móc liên tiếp 14 mũi móc đơn, 4, 5, 14. Ni đã móc xong 14 mũi móc đơn. Vào cái chân, cái mũi xích này thì mình đi 3 mũi móc đơn cùng một chân. Ở các cạnh đối diện đây. Bây giờ mình móc các cạnh đối diện nè. Mình móc 13 mũi đơn và 1 mũi tăng vào các cạnh đối diện. Ni đã móc xong 13 mũi móc đơn ở cạnh đối diện, và chân cái cạnh cuối cùng này mình móc một mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ nhất, đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên. Ni sử dụng cái sợi len khác màu để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Để bắt đầu hàng thứ hai thì mình đi lên một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ hai đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi tăng. Và các chân còn lại các bạn cứ móc theo công thức Ni để trên màn hình nha. Ở hàng số 3 ở đây mình có một mũi tăng len màu trắng. Nếu như mà bạn móc một màu á, thì bạn không cần đổi màu len đâu nha, bạn cứ móc theo công thức thôi. Còn trong video thì Ni đổi màu len thì Ni sẽ
đổ qua len màu trắng đối với một mũi tăng cuối cùng ở hàng số 3 này. Kết thúc hàng số 3 mình cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 3. Bây giờ qua hàng số 4 thì hàng số 4 là bắt đầu mình thêm 4 cái chân vào. Mình sẽ thêm 4 cái chân vào. Đầu tiên mình sẽ thêm cái chân số 1, đây là chân số 1 nè. Số 2, số 3, số 4. Đầu tiên mình sẽ thêm cái chân này nha. Mũi đầu tiên của hàng số 4 là len màu xám, cho nên là Ni sẽ gỡ cái mũi kết hàng của hàng số 3 len màu trắng này ra. Ni sẽ đi lại mũi kết hàng của hàng số 3 với len màu xám. Ni sẽ đi lại mũi kết hàng của hàng số 3 với len màu xám. Đây là mũi kết hàng của hàng số 3 nha. Bây giờ mình móc hàng số 4. Mũi đầu tiên của hàng số 4 mình đi một mũi đơn vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Một mũi đơn này. Và mình sẽ gắn chân số 1 này vào. Chân này nha. Mình sẽ móc 4 mũi đơn ở đây. Một. Tiếp theo là mình móc 8 mũi đơn ở cái phần bụng này. Và tiếp theo là mình móc cái chân số 2 này vào. Cái chân số 2 này là một chân sau nè. Mình sẽ móc 5 mũi đơn ở đây.
Mình có 6 mũi đơn ở phần bụng này. Tiếp theo mình sẽ bỏ cái chân số 3 này vào. Đây cũng là một cái chân sau. Mình cũng sẽ móc 5 mũi ở đây. Tiếp theo mình có 7 mũi móc đơn ở phần bụng. Và mình gắn cái chân cuối cùng này vào. Mình gắn 4 mũi, mình móc 4 mũi đơn ở đây. Tiếp theo là mình có một mũi đơn, đi kéo cái sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Và có 3 mũi đơn màu trắng. Một, hai, 3 mũi đơn màu trắng. Kết thúc hàng số 4 cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 4. Để bắt đầu hàng số 5 cũng đi một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đi một mũi tăng vào mũi đầu, vào ngay cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Một mũi tăng. Ở các mũi còn lại ở cái chân số 1 này thì mình móc một cụm, một đơn một tăng lặp lại 4 lần. Một mũi đơn này, một mũi tăng, cái cụm này một đơn này, một tăng này được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại lần thứ hai.
một đơn nè, một tăng, lần thứ ba, một tăng, lần thứ tư, Ni đã móc xong cụm một đơn một tăng lặp lại 4 lần ở trên cái chân số 1 này. Tiếp tục mình móc một tăng và 7 mũi đơn ở phần bụng này. Một tăng và 7 mũi đơn. Các mũi còn lại ở cái chân số 2 này mình sẽ móc một đơn và một cụm, hai đơn, một tăng, hai đơn lặp lại 2 lần ở các mũi còn lại ở cái chân số 2 này. Một đơn nè và cụm hai đơn, một tăng, hai đơn, cụm hai đơn, một tăng này lặp lại 2 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni lặp lại lần thứ hai. Tiếp tục mình móc 6 mũi đơn ở phần bụng này. Ở các mũi còn lại ở cái chân số 3 này mình cũng móc một cụm, hai đơn, một tăng, hai đơn lặp lại 2 lần và một đơn ở các mũi còn lại ở cái chân số 3 này. Hai đơn nè, một tăng, hai đơn được lặp lại 2 lần. Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni lặp lại lần thứ hai. Hai đơn, một tăng, hai đơn và một mũi đơn. Và tiếp theo mình có 6 mũi đơn và một tăng ở phần bụng. Sáu mũi đơn và một mũi tăng. Ở các mũi còn lại ở cái chân số 4 này mình móc một cụm, một tăng và một đơn được lặp lại 4 lần. Một tăng, một đơn, một tăng, một đơn này được lặp lại 4 lần.
Ni kéo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Ni đã móc xong cụm một đơn và một tăng lặp lại 4 lần ở cái chân số 4 này. Và bây giờ mình đổ qua len màu trắng. Một tăng nè và 3 đơn. Để kết thúc hàng số 5 cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 5. Các hàng tiếp theo thì các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Các bạn cứ móc theo các chân móc ở đây nha, các chân móc phía ngoài cùng này, các bạn cứ đi theo các mũi móc ở đây. Mình móc xong hàng số 13, mình để sợi len ở đây nha. Mình cắt này nhưng mà mình không có rút sợi len này nha, mình để đây để lát nữa mình sẽ sử dụng mình móc tiếp nha. Mình không rút sợi len nha, mình để đây nha, mình để cái dấu ở đây nha. Đây là mũi đầu tiên này, mũi thứ nhất nè, mũi thứ nhất nè, 1 2 3 4 5 6 7, bỏ 7 chân, đâm kim vào mũi thứ 8. Từ đây tới đây là bỏ 7 chân, 7 mũi nha. Đây là mũi cuối cùng nè, mình đếm ngược lại. 1 2 3 4 5 6 7 8, bỏ 8 chân, đâm kim vào mũi thứ 9, bỏ 8 mũi nè, đâm kim vào mũi thứ 9, ngay cái mũi màu trắng luôn á. Bên đây cũng ngay cái mũi màu trắng này. Mình móc 7 mũi xích. 1 2 3 4 5 6 7. Mình móc ngay chỗ cái mũi màu trắng cuối cùng nha. Móc 29 mũi móc đơn. Ni đã hoàn thành xong 29 mũi móc đơn. Bây giờ mình móc 7 mũi móc đơn vào cái sợi dây xích này.
Ni lấy sợi len màu hồng này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Một, hai, hai đơn và một mũi giảm. Cái cụm hai đơn một giảm này được lặp lại 9 lần. Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni lặp lại 8 lần nữa. Hàng số 16. Một đơn, một giảm. Một đơn một giảm này được lặp lại 9 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni lặp lại 8 lần nữa. Bây giờ mình móc tiếp cái phần cổ nha. Thì đây là cái sợi len mà vừa nãy mình mới cắt này, mình chừa lại cái mũi cuối cùng nè. Giờ mình nối cái sợi len này lại để mình móc tiếp thôi. Đây là cách mà Ni hay sử dụng để nối. Còn các bạn có cách nào khác thì các bạn cho Ni biết trong phần bình luận với nha. Đầu tiên mình có 7 mũi đơn này. Mình có 7 mũi đơn nè. Ở đây mình cũng có 7 mũi đơn này, ngay cái góc này mình móc 2 mũi đơn nha. Ngay góc này. Ngay cái góc này mình móc 2 mũi đơn để ngay cái chỗ này nó không bị hở. Tiếp tục mình móc 7 mũi.
Tiếp tục mình móc 8 mũi đơn ở đây. Kết thúc hàng cũng đi một mũi trượt vào mũi đầu tiên. Mình có một cục, một đơn, một tăng, một đơn lặp lại 2 lần. Các bạn có làm theo công thức nha. Kết thúc hàng đi không đi mũi trượt ở đây nha, để đây sử dụng kim. Mũi đầu tiên của hàng. Cạnh trong mũi cuối cùng. Mình giấu cái sợi chỉ này vào trong. Mũi đầu tiên nè. Đây là mũi đầu tiên nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đâm kim vào mũi thứ 7. Mình sẽ móc 17 mũi đơn từ đây vòng qua tới đây. Đầu tiên mình lên một mũi xích nè. Mũi đơn đầu tiên đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc sẽ len lên. Mình móc được 17 mũi, mình cắt sợi len nha, trừ một đoạn len dài để lát nữa mình còn khâu vào cái cổ. Cắt đoạn len dài nha. Để cái cổ có thể quay được thì mình cần có một mảnh len để mình đặt lên đây. Để bắt đầu hàng số 5 đi một mũi xích nhỏ xíu và mình quay đầu lại. Mình chỉ đi cạnh sau thôi nha, mình chỉ đi cạnh sau thôi. Mình đi cụm 12 đơn và một giảm lặp lại 2 lần. Mình chỉ đi cạnh sau thôi nha.
Mũi đầu tiên của hàng số 5. Cạnh trong mũi cuối cùng của hàng số 5. Sau đó mình giấu cái sợi len này đi. Khi mình khâu cạnh trong rồi thì ở đây vẫn còn cạnh ngoài. Mình sẽ sử dụng cái cạnh ngoài này để mình khâu vào cái phần cổ. Mình khâu được một nửa thì mình dừng lại để mình bỏ cái đầu vào nha. Khâu được một nửa rồi nè thì mình dừng lại để mình bỏ cái đầu vào nha. Mình ghi sát cái hạt nút với lại cái đầu lại với nhau nha. Mình ghi sát cái hạt nút này với cái đầu nó sát lại với nhau nha, thì nó sát lại nha.